Kỳ Nhân 17 tuổi khiến Tào Tháo sợ hơn Lưu Bị. Tôn Quyền là ai? Kẻ thông minh thường không sống thọ. Một thiếu niên kỳ tài thời Tam Quốc khiến Ngụy Vương Tào Tháo e sợ tới mức phải nhắm mắt xuống tay, nhằm bảo vệ tương lai cho Tào Phi. Một thiếu niên anh tài. Thời đại Tam Quốc không chỉ tồn tại các thế lực quân phiệt các cứ, các đại mỹ nhân danh tiếng hay những bậc kỳ tài như Khổng Minh, Bàn Thống, Quách Gia, mà còn là thời đại của những thiếu niên phi phàm, được hậu thế sùng kính. Một trong những thiếu niên hào kiệt như vậy là Chu Bất Nghi, người khiến cho Tào Tháo phải cố kỵ. Chu Bất Nghi, tự Nguyên Trực, người Linh Lăng, Hồ Nam, cháu của quan biệt giá Lưu Tiên dưới trướng nhà quân Việt Lưu Biểu. Bản thân Lưu Tiên không phải con người đơn giản. Khi còn làm biệt giá, ông từng khuyên Lưu Biểu dựa vào thế lực Tào Tháo, nhưng Biểu do dự bất quyết. Sau này, Lưu Tiên đi sứ Hứa Đô, chỉ trích Tào Tháo gây khó dễ Lưu Biểu ngay giữa triều đình Đông Hán, khiến Tào cứng họng. Theo ghi chép trong Linh Lăng Tiên Hiền truyện, năm 208, Lưu Biểu bệnh mất, Tào Tháo công hạ Kinh Châu, phong Lưu Tiên làm thượng thư. Tháng 5 phần 216, Tào Tháo được phong Ngụy Vương, Lưu Tiên cũng trở thành thượng thư lệnh của Ngụy. Xuất thân trong gia đình có người cậu như Lưu Tiên, Chu Bất Nghi đương nhiên có nhiều điểm hơn người. Chu được Lưu Tiên gửi gắm tới thụ giáo Lưu Ba, người sau này trở thành thượng thư lệnh triều Thục Hán, khiến Gia Cát Lượng tự thẹn không bằng. Thế nhưng, bản thân Lưu Ba cũng phải thừa nhận sở học không đủ để truyền thụ Chu Bất Nghi. Năm 17 tuổi, Chu đã là tác giả của 4 bài luận văn. Nhờ mối quan hệ với Lưu Tiên, Chu Bất Nghi được Tào Tháo biết tới. Tào Tháo rất tán thưởng tài năng của Chu Bất Nghi, cho rằng tài trí thông minh của Bất Nghi không thua con trai mình là Tào Xung. Câu chuyện Tào Xung cân voi Đông Ngô cũng là một điển tích vô cùng nổi tiếng, thể hiện trí tuệ bất phàm của con trai Tào Tháo. Năm đó, Tào Xung mới 6 tuổi, vì vậy được gọi là thần đồng. Tài cán của Chu Bất Nghi được Tào Tháo tán thưởng, tạo điều kiện cho Chu trở thành bằng hữu tốt với Tào Xung. 2. Làm bạn với vua như chơi với hổ. Cũng từ sự ái mộ với Chu Bất Nghi, Tào Tháo muốn đem con gái gả cho Bất Nghi, nhưng Chu đã khiến Tào phải mở to mắt khi thẳng thừng từ chối mối hôn sự này. Tuy vậy, lúc này Tào Tháo vẫn chưa nảy sinh sát cơ đối với Chu Bất Nghi, bởi ông là kẻ trọng nhân tài. Suy xét tới quan hệ giữa Tào Thương Thư và Bất Nghi, cùng với mong muốn Bất Nghi sẽ phò tá Thương Thư thành đại nghiệp trong tương lai. Khi Tào Tháo tấn công Liễu Thành rơi vào bế tắc, Chu Bất Nghi hiến lên 10 kế, tức khắc giúp Tào phá thành. Tài năng của Chu Bất Nghi càng được khẳng định. Điểm chuyển cơ trong số phận Chu Bất Nghi chính là cái chết của Tào Xung. Năm 208, sau khi quen biết Chu Bất Nghi không bao lâu thì Tào Thương Thư bệnh mất, thọ 14 tuổi. Cái chết của Tào Xung đối với Tào Tháo là một sự đả kích nặng nề, bởi không phải Tào Phi hay Tào Thực, mà chính Tào Xung mới là ái tử Tào Tháo muốn truyền lại cơ nghiệp. Trong Tam Quốc Chí, sử gia Trần Thọ ghi lại, Thái tổ Tào Tháo đích thân thỉnh mệnh. Tào Xung mất, vô cùng đau thương. Khi ấy, Tào Phi từng khuyên giải Tào Tháo, không ngờ ông nói, đây là bất hạnh của ta, nhưng chẳng phải là may mắn cho con sao, khiến Tào Phi phải cứng họng. Không cần nghi ngờ, nếu Tào Thương Thư không mất thì Tào Phi vốn dĩ không có cơ hội kế thừa ngôi vương của Tào Tháo, bởi so sánh với Tào Xung thông minh tuyệt đỉnh, Tào Phi không xứng là đối thủ. Về sau, Tào Phi xưng đế vẫn thường nói, nếu Thương Thư em trai ta còn sống, thì ta không thể nào ngồi lên ngai vàng quân chủ thiên hạ. 3. Thiếu niên 17 tuổi đe dọa cơ nghiệp Tào Ngụy. Tào Thương Thư trong mắt Tào Tháo là một thiên tài, Tào Tháo lại xem Chu Bất Nghi không thua Tào Xung. Vậy một thiên hạ kỳ tài không chịu làm con rể Tào Tháo như Bất Nghi có còn chúng dung thân. Tào Tháo hạ quyết tâm triệt hạ Chu Bất Nghi. Tào Phi biết được can gián thì được Ngụy Vương đáp lại, kẻ này căn bản không phải người mà con có khả năng kiểm soát. Lúc này Tào Phi mới hiểu tâm ý của Ngụy Vương, và cũng nhận thức được sự đáng sợ của một thiên tài bất kham như Chu Bất Nghi. Ngay đối với một thanh niên hào kiệt khác là Tư Mã Ý, Tào Tháo cũng từng có ý triệt hạ. May nhờ Tào Phi ra sức phản đối mới giữ được tính mạng cho Ý. Nhưng đối với Chu Bất Nghi, Tào Tháo không hề do dự ra tay. Tào Tháo phái thích khách ám sát Chu Bất Nghi. Chu mất năm 17 tuổi. Tào buộc phải dùng ám chiêu đối với Chu Bất Nghi, bởi khi ấy Chu chưa hề làm quan, mà danh tiếng đã vang dội,
khiến Tào Tháo khó lòng tìm ra lý do để triệt hạ. Thậm chí, có ý kiến cho rằng Tào Tháo là nhân vật lỗi lạc. Bình sinh ông xem trọng các đối thủ như Lưu Bị, Tôn Quyền. Dù Tào đề phòng Lưu Bị nhưng cũng chưa đến mức khiến bị mất mạng dưới tay Ngụy Vương. Cái chết của Chu Bất Nghi khiến không ít người cho rằng Tào Tháo còn e sợ thiếu niên kỳ tài này hơn nhiều so với đám Lưu Bị, Tư Mã Ý, đến mức phải hạ độc thủ. Đủ thấy tài năng của Chu đủ lớn để uy hiếp Tào Ngụy tới mức nào. Nhiều người hâm mộ Tam Quốc vẫn luyến tiếc. Nếu như Tào Sung không mất sớm, Chu Bất Nghi không gặp họa sát thân, thì rất có thể Tào Ngụy đã sở hữu một cặp ngọa long, phân xô trong lực lượng của mình. Video chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm tới Xe Hay V88 và theo dõi video của chúng tôi. Đừng quên like, share và đăng ký kênh. Đặc biệt đừng quên bật chuông để theo dõi những video khác nhanh nhất. Một lần nữa xin cảm ơn tất cả các bạn.